Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ ngàn xưa cho đến hiện tại, thế giới được hình thành qua rất nhiều câu chuyện, kèm theo đó là sự xuất hiện của những thế lực khiến cho vạn vật trên trái đất phải khiếp sợ, đó là các vị thần. Họ sở hữu sức mạnh có thể thay đổi tự nhiên hoặc tạo ra phước lành cho các sinh vật sống, song song đó cũng có cả tai họa và cái chết. Vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu một ngày mà thế lực vượt trội ấy muốn tiêu diệt con người? Trong video Ragnarok trước, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về nguồn gốc và sức mạnh của 13 đấu sĩ nắm giữ vận mệnh của nhân loại. Mặc dù đó là những nhân vật phải nói là cực kỳ dũng mãnh cũng như vô cùng độc lạ, nhưng phe thần linh với sự tập trung của rất nhiều vị thần bá đạo cũng có sự thú vị riêng. Và ngày hôm nay anh em hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về 13 vị thần sẽ tham chiến với loài người trong sự mắt trừ Novankira nhé. Lưu ý video có chứa những nội dung có sự pha tạp giữa manga và dòng lịch sử chính thống, cũng như những suy đoán chủ quan và cả spoil nữa, nên anh em hãy cân nhắc trước khi xem. Và nếu anh em nào chưa coi video giới thiệu về 13 đấu sĩ nhân loại thì tôi có để link video đó ở phần bình luận đó nhé anh em. Ngoài ra nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Vị thần đầu tiên là Thor. Nhắc đến thần thoại Bắc Âu, ta sẽ dễ dàng nghĩ ngay đến vị thần sấm đầy quyền năng, chủ nhân của chiếc búa Mjolnir huyền thoại. Thor được truyền tụng là con trai của thần chiến tranh Odin. Thor khi còn trẻ đã có năng lực của một chiến binh cùng khả năng chiến đấu áp đảo. Cho anh em nào chưa biết thì bên cạnh danh hiệu thần sấm, theo các tín ngưỡng Bắc Âu, Thor còn được gọi là thần bảo hộ của nhân loại. Cái tên Thor được rất nhiều người trên thế giới yêu thích vì sức mạnh to lớn và tính cách mạnh mẽ cương trực. Trong các câu chuyện thần thoại về cuộc xâm lược của bọn khổng lồ từ Jotunheim hay con mãng xà Jormungandr, Thor cũng xuất hiện như một vị anh hùng cứu rỗi thế gian. Không chỉ ở các câu chuyện, Thor còn xuất hiện trên các tác phẩm điện ảnh đình đám như series Thor, series Avengers. Trở lại với sự mắt trừ, Thor là quân tiên phong đầu tiên trong cuộc thanh trừng của nhân loại. Tuy nhiên anh dường như không có bất kỳ sự khinh thường hay ghét bỏ nào đối với loài người. Anh tham gia Ragnarok chỉ với mục đích duy nhất là tìm kiếm đối thủ xứng tăm, và đã có một cuộc đụng độ long trời lở đất với Phụng Tiền Lữ Bố. Người thứ hai là Zeus. Chắc chắn là không ai không biết cái tên này. Vị thần trị vì bầu trời và sấm sét, thần của các vị thần tại đỉnh Olympus trong thần thoại Hy Lạp. Ngoài ra Zeus cũng được biết đến với cái tên là máy nện cổ đại, theo đúng cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Trong dòng lịch sử chính thống, Zeus được sinh ra từ thần Kronos và nữ thần Rhea, nhưng vì lời tiên báo người con sẽ cướp ngôi người cha, Kronos đã nuốt sống tất cả những đứa con của mình vào trong bụng, trong đó có Hera, Hades và Poseidon. Khi vừa được sinh ra, Zeus ngay lập tức được Rhea giấu đi trước khi lại bị Kronos nuốt vào bụng. Khi lớn lên, Zeus đã bày mưu để ép Kronos nôn ra anh chị em của mình. Ngoài ra ông còn giải thoát cho tất cả những người chú khác tại Tartarus. Không lâu sau, trong cuộc tấn công của các Titan, Zeus và các vị thần cũng chiến đấu và giành được thắng lợi. Sau cuộc chiến, Zeus cùng với Hades và Poseidon chia thế giới làm 3 phần là bầu trời, đại dương và địa ngục. Trở lại với sự mặt trừ, Zeus gần như là vị thần đứng đầu trong danh sách 13 người đại diện cho phe thân. Tuy nhiên ông đã bị áp đảo trước Adam và đã may mắn giành được thắng lợi do sự chênh lệch thể chất giữa con người và thần linh. Người thứ ba là Poseidon, được biết đến như vị vua của biển cả và là một trong 12 vị thần quyền lực nhất của đỉnh Olympus. Ông là em trai của Hades và là anh trai của Zeus. Trong sự mắt trừ, nếu Zeus xuất hiện với bộ dạng già nua, thì ngược lại Poseidon lại xuất hiện trong hình hài của một thanh niên với cơ thể lực lưỡng và chiếc đình bà huyền thoại. Lại nói về tính cách của Poseidon, cho đến thời điểm hiện tại, ông là nhân vật có tính cách khó chịu nhất trong truyện, bởi luôn cho mình là thương đẳng và xem con người như cỏ rác. Chính điều này đã dẫn đến cái chết tức tưởi của vị thần này trước kẻ bại trận vĩ đại Sasaki Kojiro. Vị thần thứ tư là Heracles. Chắc hẳn anh em còn nhớ về bộ phim hoạt hình đình đám của Disney là Hercules chứ, đó chính là Heracles. Anh được xem là một đại anh hùng của Hy Lạp bởi sự tích 12 chiến công. Nói sâu một chút về người anh hùng này thì Heracles là con trai của thần Zeus và nữ hoàng Artemis. Anh sinh ra để ứng nghiệm lời phán truyền về cuộc xâm lược của các Giantos, khi chính Heracles là người sẽ giúp đỉnh Olympus thoát khỏi hiểm họa này. Ngay từ khi vừa chào đời, Heracles đã thể hiện sức mạnh phi thường khi dùng tay bóp chết 2 con rắn của nữ thần Hera. Khi lớn lên để chuộc tội thảm sát gia đình, Heracles đã trở thành nô lệ cho vua Aretheus và lập ra 12 chiến công vĩ đại. Trở lại với manga sự mặt trừ, Heracles vẫn giữ nguyên thần thái anh hùng cùng với những năng lực thể chất phi thường,
khác xa với thần Poseidon về tính cách, cũng như khác với Thor về mục đích chiến đấu. Heracles tham gia Ragnarok để cứu nhân loại, và trận chiến giữa anh với Jack the Ripper chính là một trong những trận chiến đặc biệt nhất, nơi Jack, người giành chiến thắng cho nhân loại, đã bị ném đá và chửi bới tơi bời, còn Heracles, vị thần bại trận, lại được hết lòng tôn vinh. Thứ năm là Shiva. Shiva là một vị thần đến từ Ấn Độ giáo và nằm trong hàng ngũ tam thần của Trimurti. Anh được mọi người xưng tụng là thần hủy diệt và đồng thời cũng là thần sáng tạo. Theo nhiều ghi chép khác, Shiva còn được biết đến như thần vũ điệu hoặc thần bảo trợ cho yoga và nghệ thuật. Nói thêm một chút về Ấn Độ giáo, các vị thần được chia thành nhiều cấp bậc cũng như nhiều trường phái. Tuy nhiên Shiva được coi là cao nhất và tối thượng nhất. Bản thân của vị thần này được chia làm hai khía cạnh là nhân từ và kinh sợ. Ở mặt nhân từ, Shiva được xem như một người luyện yoga, sống một cuộc sống khổ hạnh trên núi Kailash. Còn ở khía cạnh kinh sợ, Shiva được mô tả như một vị ác thần yêu thích chém giết, không ai có thể sống sót khi vị thần này ra trận. Trở lại với Schumacher, Shiva cũng được xây dựng ngoại hình với 4 cánh tay, làn da màu chàm và trang phục của người Ấn Độ. Anh ta được giới thiệu là một vị thần vô tư, kiêu hãnh và mạnh mẽ. Tuy nhiên Shiva trong Schumacher cũng có xu hướng bạo lực, giống với hình mẫu nổi tiếng mà người ta thường biết đến về vị thần này. Và có thể thấy dù là người ủng hộ kế hoạch hủy diệt loài người, nhưng dường như Shiva không tỏ ra xem thường họ. Vị thần thứ 6 chính là Đức Phật. Vâng, hẳn anh em sẽ nghĩ đến nào là Như Lai thần trưởng trong Tuyệt đỉnh Công Phu, hoặc là vị chủ tịch trong Tây Du Ký. Và Đức Phật trong Schumacher thì hoàn toàn khác đấy nhé. Đức Phật hay còn được gọi với cái tên phàm là Tất Đạt Đa, là một nhân vật có thật trong lịch sử. Ban đầu Ngài là vương tử của hoàng tộc Gautama. Sau khi ra ngoài và chứng kiến chu kỳ sinh diệt của con người, Ngài đã quyết định rời khỏi nhà và bắt đầu hành trình tìm kiếm sự giác ngộ. Trở lại với Phật tổ phiên bản manga của Schumacher, phần lớn fan hâm mộ đều bất ngờ với tạo hình khác xa lịch sử, cũng như khác xa so với Phật mà chúng ta vẫn thường biết. Nếu trong các ngôi chùa, Đức Phật trông hiền hậu, giản dị và chất phác bao nhiêu, thì tại đấu trường Valhalla lại càng cá tính và chất chơi bấy nhiêu. Nhưng dù thế nào cũng không thể thay đổi bản tính yêu thương loài người của Đức Phật, bởi vị thần này đã phản bội các vị thần để chiến đấu cho nhân loại. Vị thần thứ 7 là Besamonten. Cái tên tiếp theo trong danh sách 13 vị thần tại Ragnarok chính là Besamonten, hay còn được gọi là Besamon-thiên, là vị thần của chiến tranh xuất hiện trong nhiều ngôi chùa tại Nhật Bản. Tuy nhiên hình tượng của ông được mọi người cho là du nhập từ Ấn Độ với cái tên khác là Tỷ Xà Môn. Trong văn hóa Trung Quốc, Besamonten là vị thần đứng đầu trong tứ đại thiên vương cai quản các hướng Đông Tây Nam Bắc. Và trong tôn giáo Nhật Bản, tuy Besamonten là thần chiến tranh, nhưng ông lại có mặt trong hàng ngũ các vị thần ban phúc và được gọi là Thất Phúc Thân. Trở lại với Schumacher, Besamonten được tạo hình như một vị tướng quân với giáp được trang bị ở tay và ngực. Ngoài ra, xuyên suốt cốt truyện của Ragnarok, vị thần này không hề ở một mình mà luôn đi cùng 6 vị thần khác, lần lượt là Hoten, Churojin, Benjaten, Daikokuten và Ebisu. Và thật bất ngờ khi biết được rằng cả Besamonten và 6 vị thần kia là một với cái tên là Reifuku. Vị thần số 8 là Loki. Đây cũng là một cái tên quen thuộc đứng sau Thor. Loki là một vị thần nổi tiếng trong thần thoại Bắc Âu và là em trai nuôi cũng như là kẻ thù không đội trời chung với Thor. Tuy vậy, Loki thực sự có rất nhiều câu chuyện khác nhau xoay quanh mối quan hệ giữa ông với các vị thần. Trong thần thoại Bắc Âu với năng lực thay đổi hình dạng, Loki được gọi là vị thần của sự lừa lọc, và ông đã nhiều lần dùng nó để hãm hại anh trai Thor cũng như gây họa cho cõi Asgard. Với năng lực đó, Loki được nhiều người nhận xét là có một dàn con cháu vô cùng độc lạ như sao quỷ Fenrir, mãng xà Jormungandr hay nữ thần chết heo. Trở lại với Schumacher, Loki là một trong 13 chiến binh theo phe thân. Có thể nói anh là một nhân vật rất khó đoán, bởi vừa có thái độ vui tươi vừa có ham muốn tàn sát. Thông tin về năng lực của Loki cho đến hiện tại vẫn là một dấu hỏi, nhưng chắc chắn nó sẽ là thứ gì đó cực kỳ mưu mô và xảo quyệt. Vị thần số 9 là Odin, là vị thần đứng đầu Bắc Âu, đồng thời cũng là cha của Loki và Thor. Odin được biết đến như thần của chiến tranh và thần của sự khôn ngoan. Thật sự có rất ít câu chuyện nói về vị thần này, dù ông là một thế lực có thể nói là ngang hàng với Zeus. Trở lại với Schumacher, Odin cũng là một trong 13 vị thần có nhiệm vụ dập tắt niềm hy vọng của nhân loại. Ông xuất hiện trong hình dạng của một người đàn ông có tuổi với 2 con quạ một trắng một đen đậu trên vai. 2 con quạ này có tên là Munin và Hugin và là phương tiện để Odin có thể nghe ngóng tin tức trên toàn thế giới. Dù chưa xuất trận nhưng hiện tại đã có một số thông tin về năng lực của Odin, đó là sự khôn ngoan và đánh cắp sinh mệnh.
Sự khôn ngoan đã cho phép Odin ngay lập tức nhận ra Loki khi anh ta biến thân thành Thor, còn đánh cắp sinh mệnh khiến cho các sinh vật xung quanh ông bị khô héo và biến mất. Với cương vị là vị thần tối cao của Bắc Âu, Odin sẽ không dễ dàng bị đánh bại trong trận chiến với loài người, cho dù họ có chọn lựa ai. Vị thần thứ 10 là Apollo. Apollo là một vị thần thuộc thần thoại Hy Lạp. Ông là đại diện của ánh sáng, chân lý và nghệ thuật. Apollo cũng là con của Zeus trong cuộc ngoại hôn với nữ thần Leto. Đồng thời ông cũng là em của Artemis, nữ thần săn bắn. Do đó Apollo còn có tên gọi khác là thần bắn xa muôn dặm. Thêm một chút thông tin gây sốc, Zeus được biết đến là vị thần dâm loạn và biến thái. Thế nên có vẻ Apollo cũng bị dính cái gen này khi ông được mệnh danh là vị thần có nhiều người tình đồng giới nhất Hy Lạp. Trở lại với xứ Mặt Trư, hiện vẫn chưa có thông tin nào về diện mạo cũng như năng lực của Apollo. Dù theo cốt truyện hiện tại, trận đấu thứ 6 đã diễn ra, tức là đã đi được phần nửa chặng đường. Hy vọng sự xuất hiện của Apollo sẽ là một thứ gì đó độc đáo như Đức Phật chứ không quá dị hợm như cha mình là Zeus. Vị thần số 11 là Beelzebub. Beelzebub hay còn được gọi với cái tên là Chúa Ruồi, là một ác thần có nguồn gốc từ thần Bon. Ông xuất hiện nhiều trong các văn tự thần học, chủ yếu là Kitô giáo. Ở đây ông được gọi là Satan. Trong một số tài liệu khác như ở Quỷ học, Beelzebub là một trong 7 hoàng tử của địa ngục và là đại diện cho tội phạm ăn, một trong thất hình đại tội. Theo như những lời đồn của người xưa, Beelzebub được cho là kẻ có thể khiến nhân loại thờ quỷ. Điều này kéo dài cho đến hiện tại bởi thật sự nhiều nơi trên thế giới vẫn còn những ngôi đền và nhà nguyện cho ác quỷ Satan trú ngụ, thậm chí còn có cả cuốn kinh của quỷ. Trở lại với xứ Mặt Trư, Beelzebub cũng là một trong 13 chiến binh phệ thân. Tuy nhiên giống với Apollo hiện vẫn chưa có nhiều thông tin về sức mạnh hay ngoại hình của ông. Có điều việc Beelzebub tham gia vào Ragnarok chắc chắn sẽ đem đến một luồng gió mới, bởi từ đầu câu chuyện đến giờ chỉ toàn những vị thần tối cao bậc nhất hoặc các vị thần chính diện. Việc Beelzebub xuất hiện sẽ đánh dấu bước chân của vị ác thần đầu tiên tại đấu trường Valhalla. Vị thần thứ 12 là Susanoo no Mikoto. Susanoo hay còn được gọi với cái tên là Susanoo no Mikoto. Thoạt nghe thì hẳn nhiều anh em sẽ liên tưởng ngay đến Susanoo trong Naruto phải không nào? Tuy vậy đây là cái tên của vị thần tối cao của biển cả và bão tố trong thần đạo, tôn giáo của đất nước mặt trời mọc. Ông được sinh ra từ thần Izanagi, vị thần đã sáng tạo ra các hòn đảo của Nhật Bản, đồng thời là em trai của nữ thần mặt trời Amaterasu và nữ thần mặt trăng Tsukuyomi. Trong thần thoại Nhật Bản, Susanoo rất nổi tiếng với câu chuyện tiêu diệt xà thần Yamata no Orochi, một con rắn khổng lồ dài 8 thung lũng 8 quả đôi. Bằng trí tuệ của mình, Susanoo đã thành công chém đứt 8 cái đầu của Orochi, sau đó lấy chiếc đuôi để làm thanh kiếm thánh Kusanagi no Tachi. Có lời đồn rằng chỉ với một cú vung tay, chủ sở hữu của thanh kiếm Kusanagi no Tachi có thể thổi bay 8 thung lũng và đỉnh núi, để rồi từ đó sinh ra 8 con sông lớn. Và thanh kiếm này cũng chính là một trong 3 quốc bảo của Nhật Bản. Trở lại với xứ Mặt Trư, Susanoo cũng là một đấu sĩ bí ẩn thuộc phệ thân và không để lộ một chút thông tin nào về bản thân. Tuy nhiên dựa trên những ghi chép lịch sử đã biết, Susanoo quả thật là một vị thần đầy quyền năng có thể chi phối thời tiết, kèm theo đó là thanh kiếm thánh từ Orochi càng làm cho vị thần này trở nên vô cùng đáng sợ. Vị thần số 13 là Anubis. Cái tên cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay là vị thần đến từ Ai Cập cổ đại. Ông là vị thần bảo hộ cho người chết và hay xuất hiện trong các bức phù điêu của kim tự tháp về nghi thức ướp xác. Ở một số tài liệu khác, Anubis được xem là chúa tể của âm ty, đứng sau Osiris, thần của âm phủ. Do đó Anubis cũng là một trong số ít các vị thần tham gia vào nghi lễ xét xử người chết cần tim. Người Ai Cập từng truyền rằng khi con người chết đi, họ sẽ đến âm phủ và dâng trái tim mình cho Anubis. Ông sẽ đặt nó lên một chiếc cân cùng với một cọng lông đa điểu. Nếu trái tim nhẹ hơn cọng lông, người chết sẽ được phán là linh hồn tốt và ngược lại. Trở lại với xứ Mặt Trư, Anubis cũng là một trong 13 vị thần tham gia vào Ragnarok và cũng chưa có thông tin nào về ngoại hình hay sức mạnh. Tuy nhiên có thể nói vị thần này là một mối nguy đối với nhân loại, vì Anubis là chúa tể của âm phủ, hiện thân rất gần với cái chết. Và đó cũng là toàn bộ nội dung video ngày hôm nay. Cảm ơn anh em đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.